Chào mừng bạn đến với kênh Khách Điếm Tiên Hiệp. Lưu ý video được tạo dựng và lồng tiếng bởi AI. Video chỉ mang tính chất giải trí và phục vụ cộng đồng. Tiệc mừng công chúa đế quốc đút chiếc đùi gà đã cắn một miếng cho vị hôn phu của tôi. Sắc mặt tôi không nổi. Vì tôi biết vị hôn phu sẽ không làm tôi khó xử trước đám đông. Ai ngờ vị hôn phu lại vô cùng tự nhiên há miệng ăn, vẻ mặt cũng vô cùng cưng chiều. Công chúa đế quốc khiêu khích nhìn tôi một cái. Chàng lại kén ăn rồi. Hoàng đế và bá quan văn võ đều dùng ánh mắt kỳ lạ nhìn tôi. Công chúa chạm phải ánh mắt tôi. Nhướng mày, ngại quá nha. Chúng tôi ở biên ải quen rồi. Chắc hẳn tỷ tỷ sẽ không bận tâm đâu nhỉ. Sau này muội vào phủ, còn phải làm phiền tỷ tỷ làm thiếp đấy. Cầu xin bệ hạ hủy bỏ hôn ước giữa thần nữ và vương gia. Mọi người kinh ngạc không thôi. Tôi lại muốn từ hôn, không gả cho chiến thần vương gia nữa. Đáy mắt Lâm Vũ cũng lóe lên tia kinh ngạc. Không được, tại sao không được? Nếu từ hôn, danh tiếng của nàng sẽ bị tổn hại. Tĩnh vương gia dung túng công chúa trước mặt bao nhiêu người không nể tình mà giáng tôi xuống làm thiếp, khiến tôi trở thành trò cười của kinh thành. Danh tiếng của tôi đã bị hủy hoại sạch sẽ rồi. Nàng đang trách bổn vương. Không dám, tôi chỉ cầu xin giải trừ hôn ước với Tĩnh vương gia. Nam nữ kết hôn không còn liên quan đến nhau nữa. Nàng mắc bệnh nhiều năm, cơ thể yếu ớt, sau khi từ hôn cũng không thể gả cho gia đình nào tốt hơn. Nàng và bổn vương đã có hôn ước, lại đợi bổn vương nhiều năm như vậy, gả vào phủ Tĩnh vương. Bổn vương tuyệt đối sẽ không bạc đãi nàng. Nàng sẽ là đệ nhất chắc phi, địa vị chỉ kém chính phi nửa phần. Đệ nhất chắc phi thì cũng là thiếp. Tôi đường đường là thiên kim đích xuất của trấn quốc hầu phủ, tuyệt đối không làm thiếp cho người ta. Hôn ước của nàng và bổn vương là lệnh cha mẹ. Lời bà mối, sao có thể tùy tiện thay đổi? Hôn ước cha mẹ định là để tôi gả cho vương gia làm vợ, không phải làm thiếp cho vương gia. Vương gia giáng tôi làm chắc phi mới là làm trái lệnh cha mẹ. Nàng vẫn đang trách bổn vương. Tĩnh vương gia cưới công chúa Mạc Bắc là vì bá tánh muôn dân thanh anh. Sao tôi có thể trách vương gia được? Tôi chủ động từ hôn là muốn tác thành cho vương gia và công chúa, để cầu hòa bình hai nước. Lẽ nào không đúng hay là nói? Tĩnh vương gia cưới công chúa Thời Vũ yêu dấu làm chính phi còn chưa đủ, còn muốn vị hôn thê cũ là tôi đây làm thiếp, hưởng tề nhân chi phúc. Tề nhân chi phúc, bổn vương xưa nay không hiếm lạ. Nạp nàng làm chắc phi là vì Âu Dương cô nương đừng tức giận, tất cả đều là lỗi của bản cung. Trong lòng tôi cười lạnh, chật chật, ngụm trà xanh mùi collagen này. Công chúa Thời Vũ nói quá rồi. Công chúa đến Thanh Anh hòa thân là vì hòa bình hai nước. Công chúa gả cho Tĩnh vương gia làm chính phi, càng là vì hàng ngàn hàng vạn muôn dân bá tánh của hai nước, đâu phải vì tư lợi cá nhân. Cố ý phá hoại nhân duyên của người khác, không cần phải cảm thấy có lỗi vì chuyện này. Công chúa đừng ngăn cản tôi từ hôn nữa. Khẩn cầu hoàng thượng hạ chỉ giải trừ hôn ước giữa thần nữ và Tĩnh vương gia. Cơ thể Giang Thời Vũ cứng đờ, nụ cười dịu dàng động lòng người ngượng ngùng đông cứng trên mặt. Sắc mặt Lâm Vũ càng thêm âm trầm. Đáy mắt hoàng đế hiện lên một tia ý vị sâu xa. Chấm hạ chỉ giải trừ hôn ước, về lý có chút không hợp. Tôi khẽ híp mắt. Tôi có cách thuyết phục trưởng bối của trấn quốc hầu phủ đồng ý từ hôn, nhưng trưởng bối trực hệ của Lâm Vũ đều ở đất phong cách xa ngàn dặm. Nếu hắn giấu giếm chuyện này, không mời trưởng bối đến kinh thành, thì hôn sự này của tôi đến năm nào tháng nào mới hủy được. Dường như nhìn thấu sự lo lắng của tôi, hoàng đế nhạt giọng nói, chấm lập tức sai người truyền thư cho lão Tĩnh vương, mời ông ấy hỏa tốc vào kinh. Đa tạ hoàng thượng. Trái tim đang treo lơ lửng của tôi tức khắc buông lỏng xuống. Tôi chỉ cần an tâm chờ đợi ở kinh thành. Lão Tĩnh vương vừa đến là có thể bàn chuyện từ hôn rồi. Nhìn khóe miệng nhếch lên của tôi, đáy mắt Lâm Vũ hiện lên một mảng u ám. Thanh Anh hoàng đế dùng ánh mắt sắc bén lướt qua bá quan văn võ với sắc mặt khác nhau, đứng dậy bước xuống khỏi long ỷ bằng vàng, cung tiễn hoàng thượng. Bá quan quỳ rạp cung tiễn hoàng đế. Bóng dáng hoàng đế biến mất bên ngoài đại điện. Tôi đứng dậy dưới sự chú ý của mọi người, thản nhiên bước ra ngoài, không thèm nhìn Lâm Vũ lấy một cái. Nhìn bóng lưng thanh mảnh kiên quyết của tôi, đôi mắt sắc bén của Lâm Vũ hơi nheo lại. 3 năm không gặp, tôi đã không còn là người có nụ cười e thẹn, cẩn thận từng ly từng tí lấy lòng hắn nữa rồi. Mưu sĩ Hạ Trường Xuyên rảo bước đến cạnh Lâm Vũ, thấp giọng nhắc nhở, vương gia, hôn sự của ngài và Âu Dương Minh Châu tuyệt đối không thể hủy, bổn vương biết. Lâm Vũ thu hồi ánh mắt, đôi mắt đen láy sâu không thấy đáy. Ngươi đi phủ Tĩnh vương căn dặn Trương quản gia, bảo ông ta đưa sính lễ theo bổn vương đến trấn quốc hầu phủ. Bổn vương muốn 3 ngày sau cưới Âu Dương Minh Châu làm chắc phi. Hạ Trường Xuyên gật đầu, sải bước ra khỏi đại điện. Sau khi xuất cung, tôi liền dưới sự dẫn đường của nha hoàn lên xe ngựa về trấn quốc hầu phủ. Ban đầu tôi nhận lời mời của khuê mật đi Hawaii du lịch, lại gặp phải bão lớn, khoảnh khắc bóng tối ập đến. Tôi tưởng mình chắc chắn phải chết rồi, không ngờ khi mở mắt ra tôi lại trùng sinh. Còn trùng sinh vào một thế giới cổ đại thế này, đúng là không thể tin nổi. Tiểu tư kia chẳng phải là Song Hỷ sao? Tôi ngước mắt nhìn lên, chỉ thấy một thiếu niên chừng 14-15 tuổi đứng trong cổng lớn của một căn nhà, trên mặt đầy vẻ u sầu. Đúng là Song Hỷ không sai. Ánh mắt tôi lóe lên, khẽ nói, dừng xe.
Đợi xe ngựa dừng hẳn, tôi đỡ tay Hồng Tụ bước xuống xe, chậm rãi đi về phía thiếu niên đó. Nhận ra có người đến gần, thiếu niên vội vàng quay người lại, chạm ngay dung nhan tươi tắn của tôi. Đại tiểu thư, sao người lại đến đây? Đại thiếu gia đang ở bên trong. Song Hỷ là tiểu tư thân cận của anh trai sinh đôi Âu Dương Chí Viễn của tôi. Song Hỷ ở đây, Âu Dương Chí Viễn chắc chắn cũng ở đây. Song Hỷ cười gượng gạo hai tiếng, ánh mắt né tránh. Dạ, tôi nhớ mày. Đi thẳng qua cậu ta bước vào sân lớn. Trong ký ức của nguyên chủ, Âu Dương Chí Viễn là một công tử bột quen thói ăn chơi trác táng, thường xuyên đi đêm không về. Một tháng có hơn 20 ngày ở ngoài, hiếm khi hôm nay gặp được huynh ấy. Đương nhiên phải đi gặp mặt. Vừa bước qua cổng lớn, tôi nhìn thấy một khoảng sân trống rộng bằng bên cạnh bày mấy chục chiếc lồng sắt. Bên trong nhốt những con chó đen và xám, ở chính giữa dùng hàng rào sơn đỏ. Quay lại một khoảng sân hình tròn rộng chừng 20 mét vuông, một đen một xám. Hai con chó lớn đang đấu đá ác liệt bên trong. Chúng quấn chặt lấy nhau, điên cuồng cắn xé. Một thiếu niên áo xanh đứng ngoài hàng rào nhìn chằm chằm vào hai con chó đang đấu ác liệt, hưng phấn hét lớn: "Cắn đi, ra sức cắn đi Hắc tướng quân, cắn chết nó!" Con chó đen tự như hiểu được lời hắn, hung tợn cắn vào cổ con chó xám, cắn đứt hơi con chó xám. Âu Dương Chí Viễn, huynh lại thua rồi, mua con nào chết con ấy. Đắc ý cái gì? Song Hỷ, lấy bạc ra, tiểu gia phải chọn lại chó. Thiếu gia, bạc chúng ta đem theo mua chó đã tiêu hết sạch rồi. Đừng nói nhảm, mau về phủ lấy bạc. Đến đây về phủ chậm quá. Hay là dùng mỹ nhân phía sau ngươi làm đồ gán nợ đi. Đi ngang qua thấy huynh ở đây nên vào xem thử. Mau chốt một câu đi, rốt cuộc có muốn lấy nó làm đồ gán nợ không? Câm miệng, đây là muội muội ruột của ta, tuyệt đối không làm đồ gán nợ. Nói thì đừng hoàng lắm. Ta thấy ngươi sợ thua thì có, đừng dùng khích tướng pháp nữa. Ngươi muốn đấu chó, ta tiếp hầu. Cô là một tiểu thư khuê các mà đòi đấu chó với ta. Được, chỉ cần cô không sợ máu, giao 500 lượng ra rồi chọn chó đi. Ván này không cược bạc, chúng ta cược ngón tay. Thua thì chặt ngón tay. Hừ, ta đương nhiên dám cược. Chỉ cần cô hầu hạ ta một đêm thật tốt thì món nợ này sẽ xí xóa. Âu Dương Minh Châu, cô lại dám đánh ta? Đồng ý thì gật đầu. Lại nhảy phí lời làm gì? Con này, còn có con kia nữa, khiêng hết qua đây cho ta. Nếu muội muội thua, ta sẽ thay muội ấy chặt ngón tay này. Ngươi chọn hết chó tốt, trừ chó bệnh lại cho muội muội ta. Vô sỉ, là vậy thì sao? Có bản lĩnh thì chọn một con chó thắng ta đi. Ngươi đê tiện vô sỉ. Chẳng qua chỉ là chiêu trò vật vãnh không vào đâu. Chính là nó, con chó này sắp chết rồi, chắc chắn sẽ thua. Mau chọn lại đi. Không cần, con này rất được. Sao có thể như vậy? Sao con chết lại là Hoàng tướng quân? Hạ Kim Vũ, ngươi thua rồi, mời dâng tiền cược lên. À, cắn chết nó cho ta. Ngươi thua rồi, không chịu nhận nợ, ngươi lại dám chơi ăn vạ. Hạ Kim Vũ, ngươi đê tiện vô sỉ. Thiếu gia, tiền cược của chúng ta là một ngón tay. Cô dựa vào đâu mà chặt 5 ngón của ta? Ngươi thả 5 con chó, cược 5 ván, 5 ván đều thua, đương nhiên phải chặt 5 ngón. Ngươi đê tiện vô sỉ, muốn chém bị thương ta. Vậy thì đừng trách ta ra tay không lưu tình. Tiền cược của 4 ván sau. Ta đâu có nói là gì, ai cho phép cô tự tiện quyết định. Con chó đầu tiên chết xong lại thả 4 con, chẳng phải là tiếp tục đấu sao? Muốn đổi tiền cược, sao không nói chịu cược chịu phạt? Nếu muốn tìm người dạy dỗ ta, Trấn Quốc hầu phủ luôn sẵn sàng chờ đón. Muội muội, đợi ta với, tùy tiện chọn một con chó đã trị công tử bột thê thảm thế này. Vị đại tiểu thư này lợi hại thật. Thế từ đôi nói nàng ta là thiên kim bệnh tật, đúng là nực cười. Muội muội, sao muội biết con chó nhỏ gầy yếu này lại lợi hại? Đây không phải là chó bình thường, mà là chó Ngao Tây Tạng. Chó Ngao Tây Tạng tính tình kiên cường, giỏi tấn công. Chó Ngao Tây Tạng đó là chó gì vậy? Nhường nó cho ta đi, ta lấy 1 vạn lượng bạc đổi lấy nó. Ta không thích bạc, vậy ta tặng muội trang sức quý hiếm. Thứ huynh mua được thì ta cũng mua được. Vậy rốt cuộc muội muốn sao mới chịu nhường chó Ngao Tây Tạng cho ta? Chó Ngao Tây Tạng trung dũng, ta phải mang về hầu phủ giữ nhà, không đến trường đấu chó đâu. Nó lợi hại nhất, nhường nó cho ta để đi thắng đám công tử bột kia gỡ vốn. Muội muội, sao tự nhiên muội lại dừng lại? Tôi không nói gì, ánh mắt như dao băng nhìn thẳng về phía trước. Trương quản gia, tiểu hầu gia, cha mẹ Âu Dương cô nương mất sớm. Nay Trấn Quốc hầu là Chí Viễn mới 14 tuổi, ông đang làm gì vậy? Phụng mệnh vương gia.
Đến hạ sính lễ, sao Lâm Vũ không tự mình đến sính lễ của Vương phi phải là 120 gánh, ông mới mang theo 64 gánh, rõ ràng là không coi trọng muội muội ta. Vương gia đã chiêu cáo kinh thành, cưới Âu Dương đại tiểu thư làm chắc phi. Đây là chuyện khi nào vậy? Vừa nãy ở yến tiệc mừng công, tiểu hầu gia không lẽ không đi dự tiệc Vương gia vì hòa bình mà bất đắc dĩ làm vậy? Mong lượng thứ. Xem ra Vương gia không thích muội muội ta, vậy từ hôn đi. Muội muội ta là thiên kim đích xuất, thân phận cao quý, không cần làm thiếp cho người ta. Tiểu hầu gia, Vương gia có nỗi khổ tâm. Nếu hắn thật lòng thích, sẽ khiến Mạc Bắc đầu hàng vô điều kiện. Coi ta là đứa trẻ 3 tuổi sao phụng mệnh đến hạ sính lễ. Xin hầu gia đừng làm khó tiểu nhân, các người làm gì vậy? Đây là hầu phủ, ai cho các người gan to xông bừa vào? Lâm Vũ không giữ hôn ước, còn ỷ thế ép nạp muội muội ta. Vô sỉ tột cùng về nói với Lâm Vũ, chúng ta không thèm. Chúng ta muốn từ hôn người đâu, đem đám đồ bẩn thỉu này ném ra ngoài rõ. Vào trong đi, kẻo bẩn mắt. Được, Vương gia 3 ngày sau sẽ đến rước đại tiểu thư làm chắc phi. Còn ai dám xông vào, lớn tiếng ngông cuồng, vung kiếm chém ra, sống chết mặc bay. Muội muội, võ công này muội học của ai vậy? Ném mảnh gỗ một cái đã làm gãy 2 cái răng của Trương quản gia. Ông ta là cao thủ mà cũng không tránh kịp. Muội muội từ khi nào trở nên lợi hại như vậy? Muội đâu biết võ công, chỉ là thấy nhiều thị vệ giao đấu, học lỏm được vài chiêu múa rùi qua mắt thợ thôi. Thật sự chỉ là vậy thôi sao? Đương nhiên, muội lừa huynh làm gì? Trời không còn sớm nữa, muội dẫn chó Ngao đi tắm trước đây. Bây giờ cả người nó bẩn thỉu, chắc chắn rất khó chịu. Muội muội, sức khỏe muội không tốt, đừng để mệt nhọc, việc nặng nhọc tắm rửa cho nó giao cho ta đi. Muội bảo nha hoàn giúp nó tắm rửa, đâu cần tự mình động tay, sao mệt nhọc được. Chó Ngao bẩn dính đầy bùn, nha hoàn không có sức tắm sạch được đâu. Giao cho ta bảo tiểu tư tắm đi. Vậy cũng được, lông nó thắt nút hết rồi, khi tắm cẩn thận một chút, đừng làm đau nó. Biết rồi, biết rồi. Muội muội, huynh chưa hỏi ý, muội đã tự ý quyết định hủy bỏ hôn sự của muội và Lâm Vũ. Muội không trách huynh chứ? Đương nhiên là không. Lúc hắn giáng muội xuống làm chắc phi ở yến tiệc mừng công, muội đã đề nghị từ hôn rồi. Hoàng thượng không phản đối, đã sai người thông báo cho lão Tĩnh Vương mau chóng đến kinh thành bàn bạc chuyện từ hôn. Thật sao? Muội không thích Lâm Vũ sao? Người tồi tệ như vậy không đáng để muội thích. Nói đúng lắm, hắn không phải là người tốt. Muội chủ động từ hôn, cắt đứt sạch sẽ là hoàn toàn chính xác. Đợi sốt ruột rồi à? Đi đi đi, tiểu gia dẫn mày đi tắm. Các người đang làm gì vậy? Đại tiểu thư đã về, ngoại tổ mẫu thấy muội ăn mặc giản dị, chuẩn bị thưởng cho muội vài món đồ trang sức. Bảo muội tự đến chọn, tổ mẫu ban cho ngươi đồ vật. Ngươi nên đến kho của tổ mẫu mà chọn mới phải, sao lại chạy tới đây lấy của hồi môn của nương ta? Nương ngươi là cữu mẫu của ta, ban cho ta mấy món đồ trang sức không quá đáng chứ? Nương ta tận miệng nói cho ngươi, cấp cho ngươi thì mới gọi là không được nương ta đồng ý mà tự ý lấy gọi là trộm. Gọi là cấp. Nương ngươi chết đã 10 năm rồi, ta làm sao còn có thể nói chuyện với bà ấy nữa? Âu Dương Minh Châu, ngươi vừa phải thôi. Đừng quá đáng, của hồi môn của nương ta bị trộm lấy. Ta hỏi một câu cũng gọi là quá đáng sao? Đường đường là thiên kim danh môn, lén lút lấy trộm đồ trang sức của người khác chẳng phải càng quá đáng hơn sao? Ta không ăn trộm, ta cầm chìa khóa mở khóa, đàng hoàng đường chính lấy trang sức ra mà. Người giữ chìa khóa kho là ai? Là lão nô. Người đâu? Lôi bà ta xuống đánh 100 gậy, đem bán. Đại tiểu thư, lão nô làm sai chuyện gì? Bà chưa được phép mà tự ý mở kho, là nô tài bắt nạt chủ, lẽ nào không đáng bị đem bán bẩm đại tiểu thư? Lão nô phụng mệnh lão phu nhân. Câm miệng, tự mình làm sai lại dám vu khống lão phu nhân. Đại tiểu thư, lão nô không nói dối. Thật sự là lão phu nhân còn dám ngụy biện. Ồn ào ầm ĩ, xảy ra chuyện gì vậy? Lão phu nhân cứu mạng đại tiểu thư muốn đem bán lão nô, bà ta xé mở kho còn hắt nước bẩn cho tổ mẫu. Cháu dạy dỗ bà ta là để tránh đám điêu nô này bắt nạt chủ nhân, nhưng bà ta không là ta bảo bà ta mở kho lấy trang sức. Cháu dạy dỗ nhầm người rồi. Luật pháp nước Thanh Dương có điều nào ghi rõ kế bà nội có thể tùy tiện động vào của hồi môn của con dâu đã khuất. Nương cháu gả vào hầu phủ thì là người của hầu phủ, của hồi môn của nàng ấy đương nhiên là tài sản của hầu phủ. Ta trưởng quản nội viện, bảo Vân Sương chọn vài món đồ là hợp tình hợp lý. Luật pháp quy định của hồi môn thuộc về con cái, bà chưa được đồng ý mà tự ý lấy của hồi môn của nương ta là vi phạm luật pháp. Sao? Cháu gái kế định kiện kế bà nội lên công đường, tống vào đại lao sao? Trang sức không mất thì không cần lên công đường, chỉ cần đem con điêu nô lừa dối chủ này ra đánh mạnh 100 gậy rồi đem bán là được. Lôi Thu ma xuống, đánh mạnh 100 gậy, trực tiếp đem bán. Đóng hộp lại, trả về kho. Vâng vâng vâng. Vân Sương biểu muội không phải lần đầu tiên đến đây lấy trang sức chứ? Tỷ có ý gì đừng hoảng, xin biểu muội đem những món trang sức lấy đi từ đây hoàn trả đủ.
Trang sức coi như tặng muội rồi, tìm muội đòi lại không thấy hẹp hòi sao 2 năm nay. Trang sức muội lấy từ đây có thể chất đầy 2-3 giường. Thì sao nào của hồi môn của nương tỷ nhiều như vậy, cũng không thiếu chút đồ trang sức này, hay là tỷ đưa của hồi môn của cô cho muội, cũng để muội được hưởng thụ đi. Trang sức của nương ta đều là của ta, làm sao có thể cho trang sức của nương ta cũng đều để lại cho ta, trước khi trời tối, ta phải thấy trang sức. Nếu không, chúng ta gặp nhau trên công đường, chút chuyện còn con này cũng phải làm ầm lên công đường. Ngươi đúng là không biết điều mối quan hệ của chúng ta rất nhạy cảm, thật sự lên công đường thì người mất mặt là các người. Vân Thường, về phủ đem tất cả trang sức đã lấy đi gửi lại ngoại tổ mẫu. Danh sách đồ cưới có ghi chép tại Nha Môn huyện, đừng dùng hàng giả để lừa ta. Biểu tỷ yên tâm, ta chẳng thèm tham chút món lợi nhỏ này. Cháu muốn giải trừ hôn ước với Tĩnh Vương, ngày ấy mang tình mới về, định giáng cháu làm chắc phi, cháu đành phải từ hôn, hôn sự là lệnh của cha mẹ. Cháu tự tiện từ hôn còn ra thể thống gì? Kế tổ mẫu nói trưởng bối, ý chỉ kế tổ mẫu đây sao? Hôn ước là cha cháu định, nam trưởng bối đồng ý thì có thể hủy. Nhị thúc của cháu, nhị thúc ở xa tận Tĩnh Châu, trưởng huynh như cha, huynh ấy đã đồng ý từ hôn rồi. Kế tổ mẫu không cần phải bận tâm nữa. Ngày nào cũng gọi chó ngao không hay chút nào, đặt cho nó cái tên đi. Tiểu gia hầu hạ mày tắm rửa lau lông, mày không được một tiếng cảm ơn đã chạy mất. Nó còn nhỏ không hiểu chuyện, đừng chấp nhặt với nó. Nó cắn nhau giỏi, hay gọi là thường thắng tướng quân đi, đi theo ta thì không đến đấu thú trường nữa. Đừng đặt tên cắn nhau, tiểu bảo bối. Bảo bảo, bối bối, cũng được, gọi bối bối đi, Hồng Tụ. Khóa cửa nhà kho lại, mang chìa khóa đến đây, dạ. Đường đường là thiên kim hầu phủ, tự thân bảo quản phàm vật, không sợ người ta chê cười sao, bên người ta không có ai đáng tin cậy, chỉ đành tự thân bảo quản thôi. Chí Viễn, khuyên nhủ muội muội ngươi, cả ngày quan tâm đồ cưới, chúc lấy tiếng cười chê, muội muội sắp gả đi, học cách quản lý đồ cưới có gì sai các người. Không lẽ ta nói sai gì sao? Âu Dương Minh Châu lại trả hết sính lễ sao? Sao thế này, các ngươi còn bị thương? Âu Dương đại tiểu thư ra lệnh xua đuổi. Trương quản gia bị đánh gãy 2 cái răng. Là Âu Dương Minh Châu đích thân hạ lệnh, đúng vậy, hẳn là không sai. Nếu Âu Dương Minh Châu muốn lạt mềm buộc chặt, chỉ cần nhắm vào bổn vương là được. Không cần thiết phải chặt cả 5 ngón tay của đệ đệ ngươi. Cái gì? Nàng ta chặt ngón tay Kim Vũ, đây là chuyện khi nào vậy? Ngay sau khi kết thúc yến tiệc mừng công, nàng ta đấu một ván với đệ đệ ngươi ở đấu thú trường. Đệ đệ ngươi thua. Đấu thú ở đấu thú trường có thể cược vàng bạc châu báu, lụa là gấm vóc, đồ cổ thư họa. Nàng ta lại đi cược ngón tay, còn thật sự chặt ngón tay Kim Vũ thành tàn phế, đúng là ức hiếp người quá đáng. Ôn hòa hiền lương, chắc chỉ là lớp ngụy trang của Âu Dương Minh Châu, con người thật của nàng ta ngông cuồng hống hách, độc ác vô tình. Người như vậy không xứng làm thê tử. Bổn vương biết, bổn vương cũng chưa từng nghĩ để nàng ta làm chính phi. Vậy hôn lễ 3 ngày sau thì sao, không cần làm lớn, nhưng nhất định phải tuyên truyền cho ai ai cũng biết, mời quan đại thần và gia quyến đến dự hôn yến. Lại chuẩn bị một cỗ kiệu nhỏ màu hồng rước Âu Dương Minh Châu vào cửa. Ca, xảy ra chuyện gì vậy? Hôm nay là ngày Lâm Vũ có gì đáng lo lắng, muội làm lẽ nào hắn còn dám cưỡng ép nạp thú? Lâm Vũ lập được chiến công hiển hách, lại nắm trong tay trọng binh, các hoàng tử đều nhường nhịn hắn vài phần. Cưỡng ép nạp chắc phi, nói không chừng hắn dám làm thật đấy. Cho dù hắn dám cưỡng lấy, cũng phải có cơ hội thì mới thành công được. Nếu chúng ta không ở trấn quốc hầu phủ, cho dù hắn khiêng kiệu hoa tới cũng phải về không? Sao muội ăn mặc thế này? Muội muốn đi tế bái cha mẹ và tổ phụ ở phần mộ gia tộc. Đương nhiên phải mặc giản dị một chút. Huynh có đi cùng không? Được chứ, sống cùng chăn, chết cùng huyệt. Đôi vợ chồng này thật ân ái, mong rằng kiếp sau họ đầu thai được sống bình an, hạnh phúc trọn một đời. Xảy ra chuyện gì rồi? Không có gì. Lâm Vũ, ngươi đến đây làm gì? Đến rước chắc phi của bổn vương. Nếu ngươi thực sự muốn cưới muội muội ta thì dùng kiệu 8 người khiêng nàng ấy vào Tĩnh Vương phủ làm chính phi. Nếu không làm được thì từ hôn đi, hôn sự giữa bổn vương và Âu Dương Minh Châu. Không đến lượt ngươi can dự, ta là ca ca của nàng ấy. Ca ca ruột thịt cùng mẹ sinh ra, chuyện của nàng ấy là chuyện của ta. Sao ta lại không có quyền quản? Tránh ra. Không tránh, ngươi muốn cưỡng ép muội muội ta thì trừ phi ta chết. Tĩnh Vương gia và Thời Vũ công chúa tâm đầu ý hợp, tôi đã đề nghị từ hôn tác thành cho các người.
Vì cớ gì ngài lại khăng khăng như vậy, nàng là con gái của Nhạc thúc thúc, lại ốm yếu nhiều bệnh, bổn vương kính trọng. Nhạc thúc thúc định đón nàng vào Tĩnh Vương phủ tiện bề chăm sóc. Nếu sự chăm sóc tôi mỗi ngày phải sống trong sự chán ghét bới móc của chủ mẫu và sự chế giễu khinh bỉ của bọn hạ nhân, thì thôi bỏ đi. Tôi thà cả đời không lấy chồng già chết. Tôi vẫn là đại tiểu thư cao quý của hầu phủ, có thể sống tôi là thiếp thất thấp hèn Âu Dương. Nếu vào bị người ta sỉ nhục, sau khi chết lại ti tiện ngay cả vô nghĩa hạ thấp trà đạp, tôi còn muốn đổi lấy cái danh nghĩa có tình có nghĩa, thật sự quá đỗi vô liêm sỉ. Thời Vũ dịu dàng lương thiện, tâm tư đơn thuần. Nàng ấy làm chính phi sẽ chăm sóc nàng chu đáo, cẩn thận, tuyệt đối sẽ không bắt nạt nàng, lại càng không để bọn hạ nhân giễu cợt nàng. Lễ ngộ không kém gì chính phi. Sau 100 năm, bổn vương sẽ sai người táng ra Thời Vũ là công chúa Mạc Bắc, đã trải qua sự hun đúc và tiêm nhiễm hơn 10 năm trong hoàng cung, những thủ đoạn bẩn thỉu, đê tiện chưa nói nàng ta chưa từng dùng qua, nhưng tuyệt đối đã nhìn thấy. Sự tâm cơ của nàng ta tuyệt đối sâu không lường được. Còn dịu dàng hiền thục, tâm hồn đơn thuần, nghĩ ta cùng quan tâm nàng. Lúc bổn vương ra khỏi Tĩnh Vương phủ, nàng ấy còn dặn đi dặn lại, bảo bổn vương mau chóng rước nàng về phủ, kết làm tỉ muội tốt với nàng ấy. Vương gia có biết song túc song phi chỉ một nam một nữ thật lòng gần gũi không rời, đến mức không chứa nổi người thứ ba. Thời Vũ công chúa khuyến khích ngài nạp thiếp, nên là có hai lý do. Một là nàng ta đang ghen, muốn thử thái độ của ngài. Hai là nàng ta không yêu ngài, nên có nói bệnh Âu Dương Minh Châu. Làm tốt bổn phận của nàng đi, đừng tự cao. Tôi nói không rảnh khiêu khích hai người. Muốn biết tôi nói đúng hay không, ngài về Tĩnh phải theo bổn vương về chung. Lâm Vũ, một phần cha mẹ tôi, tổ phụ tôi đều ở đây. Hôm nay tôi sẽ nói rõ ràng với anh trước mặt họ. Âu Dương Minh Châu có thể tự lo liệu được bản thân mình, không cần kẻ đạo đức giả như anh phải đạo đức giả quan tâm. Vương gia, giờ lành sắp qua rồi, bổn vương biết Âu Dương Minh Châu. Lập tức theo bổn vương về Tĩnh Vương phủ. Lời nàng vừa nói sai. Việc làm sai, bổn vương có thể bỏ qua. Nếu ta bảo không, thì đừng trách bổn vương không khách khí. Vương gia từ khi nào khách sáo với ta vậy Âu Dương Minh Châu? Muội muội mau đi đi, muội không sao, hắn không dám giết muội đâu, muội mau chạy đi, ca ca bảo trọng. Cút ra, ha ha ha. Sao nàng không chạy nữa? Hết đường rồi. Trước là vực sâu, sau có quân đuổi. Nàng chọn sao đây ta? Bởi vì ta không muốn ngã xuống vực, càng không muốn làm thiếp. Nàng dám mưu sát bổn vương là ngươi tự chuốc lấy kẻ không biết sống chết. Cút. Bổn vương không cố ý phá vỡ thế cờ của ngươi, ngươi chờ ức chi bằng chơi cùng bổn thế tử một ván. Nếu Tống thế tử có nhã hứng, bổn vương phụng bồi tới cùng, để ta xem nàng chịu đựng được bao lâu. Ngươi dám? Đứng lại. Á. Buông ra, đừng chạm vào ta. Cô không có nội lực, đánh không lại đâu. Đánh không lại, nhưng chạy thì ta vẫn có thể thắng. Âu Dương Minh Châu, chúng ta sẽ sớm gặp lại thôi. Muội có sao không? Muội không sao. Lâm Vũ đâu rơi xuống khe núi rồi.
Cô đánh vương gia rơi xuống hang động rồi hạ đại công tử. Hãy nhìn rõ. Ta chỉ là một nữ tử yếu đuối, sao có thể đánh ngã được chiến thần xuống vực? Vậy vương gia làm sao rơi xuống đó tự mình bất cẩn, trượt chân rơi xuống? Không thể nào. Vương gia võ công cao cường, làm sao có thể? Vì sao hắn lại không thể như có rảnh cãi cọ với ta? Không bằng đi tìm người dưới đáy vực, nước chảy xiết thế kia. Khi tìm thấy thi thể thì cũng đừng kinh hoàng thất thố. Cô mong Tĩnh vương gia chết đến vậy sao? Vương gia chắc chắn sẽ bình an vượt qua nạn. Cáo từ. Muội, Lâm Vũ thực sự không phải do muội đánh rơi xuống. Có gì đáng lo lắng? Các người có hôn ước, nếu hắn chết, người đời sẽ bảo muội khắc phu. Muội đã đề xuất từ hôn, chính phi của hắn là Giang Thời Vũ. Hôn sự chưa công khai, người chịu trách nhiệm chính là muội đấy. Hồi phủ bất kể sống chết, ta cũng phải tặng hắn một món quà lớn. Vương gia, ngài không sao chứ? Không sao. Âu Dương Minh Châu đã được an bài ổn thỏa chưa? Sao thuộc hạ không tống cô ta vào chiếc kiệu nhỏ màu hồng khiêng về Tĩnh Vương phủ? Vương gia rơi xuống khe núi, sống chết không rõ, thuộc hạ quá lo lắng nên ngươi dẫn người đi tìm ta, mặc kệ cô ta ngang nhiên trở về trấn quốc hầu phủ. Thuộc hạ suy nghĩ không trong vòng 2 canh giờ nữa nhất định bắt Âu Dương Minh Châu ngồi kiệu hồng, khiêng vào cửa Phụ Vương phủ. Nạp thiếp không quan trọng giờ tốt, chỉ cần khiêng vào trước giờ tí là được. Làm việc phải nhớ kỹ mục đích cuối cùng. Tĩnh vương gia, hạ quan ngũ thành binh mã Ti Châu Lâm sao lại dẫn người đến tận đây nhận được thư cầu cứu của Lâm đại nhân phủ Thuận Thiên, đặc biệt đến cứu viện vương gia? Chuyện gì vậy buổi trưa? Âu Dương đại tiểu thư dẫn theo 20 thị vệ mặt mũi bầm dập đi thẳng tới phủ Thuận Thiên, nói vương gia lỡ trượt chân rơi xuống vực, mong phủ Thuận Thiên cứu viện. Lâm đại nhân thiếu người nên mới tìm hạ quan. Vương gia đừng lo lắng, uy danh Tĩnh Vương phủ vang xa, chỉ là một con ma ốm yếu sắp chết mà cũng dám hủy hoại uy danh của ta. Ta nhất định phải đáp lễ món quà lớn này, để nàng nếm thử mùi vị sống không bằng chết. Đại tiểu thư, Tĩnh Vương đã hồi kinh rồi. Hắn về khi nào? Chập tối hôm qua thưa đại tiểu thư. Thị vệ gác cổng nói hắn tự mình một ngựa hồi kinh. Sắc mặt cũng rất bình thường, có lẽ không bị thương gì. Rơi từ vách núi cao như thế xuống, lại bị mạng đúng là lớn hơn người thường. Tĩnh Vương địa vị cao, quyền lực lớn, cô tính hắn nhất định sẽ không dễ dàng bỏ qua chuyện này đâu. Ta biết. Đại tiểu thư, súng minh dễ tránh, ám tiễn khó phòng, chúng ta cần phải cẩn thận hơn nữa. Ta biết, nếu hắn dám ám toán ta, ta sẽ chọc hắn vài lỗ thủng trên người. Để hắn không chết vì trọng thương thì cũng chết vì mất máu quá nhiều. Muội. Có việc gì vậy muội? Cho huynh mượn bối. Bối là thú cưng của muội, sẽ không đi đấu trường đấu thú cắn xé với chó khác. Huynh từ bỏ ý định đó đi. Vậy muội đưa huynh 1 vạn lượng bạc, huynh lại đi mua một con chó khác. Trong ký ức của nguyên chủ, Âu Dương Chí Viễn dù phá ra chi tử đến đâu, trước kia huynh thường lấy bạc từ đâu? Ở đó không còn bạc nữa sao? Huynh luôn lấy bạc từ chỗ Huy bá. Nhưng vừa nãy huynh đi tìm Huy bá, ông ấy lại nói theo lời dặn dò của phụ thân trước số bạc chi tiêu tháng này của huynh đã vượt mức rồi. Huy bá tên thật là Cát Huy, cũng là quản gia tiền viện của trấn quốc hầu phủ. Ca cũng biết tiền tiêu vặt hàng tháng của muội chỉ có chút ít. Hơn 10 năm cộng lại cũng không đến 1 vạn lượng bạc. Muội chẳng phải đang giữ chìa khóa kho của hồi môn của nương thân sao? Huynh muốn bán của hồi môn của nương để lấy bạc đi chọi chó. Huynh không sợ vong linh nương trên trời sẽ chết không nhắm mắt sao? Không phải, trong của hồi môn của nương chắc chắn có bạc. Huynh chỉ muốn số bạc đó. Những thứ khác huynh tuyệt đối không động tới, tuyệt đối không động tới chỗ Huy bá đi ra. Tình cờ nghe Hương Xảo và một tiểu nha hoàn xì xào mới biết trong của hồi môn của nữ tử có tiền bồi giá. Hương Xảo là nhị đẳng nha hoàn bên cạnh Đỗ thị.
Được Đỗ Thị hết sức tín nhiệm, Âu Dương Chí Viễn đang thiếu bạc, đây chắc chắn không phải sự trùng hợp, mà là do bà già khốn kiếp đó cố tình. Đỗ Thị không thể ngang nhiên nuốt trọn của hồi môn của mẫu thân nữa, liền lợi dụng điểm yêu thích chọi chó của Âu Dương Chí Viễn, dụ dỗ huynh ấy đem cầm cố bán rẻ của hồi môn. Bọn họ thừa cơ. Đúng là tính toán giỏi thật. Đỗ Thị phách lối như vậy là chê bài học ta dạy cho bà ta lần trước chưa đủ sao? Vậy thì ta sẽ cho Đỗ cho bà ta biết thế nào gọi là trộm gà không được còn mất nắm gạo, mất cả phu nhân lại thiệt quân. Đỗ Thị lại dám mượn tay Âu Dương Chí Viễn động vào của hồi môn của mẫu thân. Vậy thì cứ chống mắt lên mà xem. Muội đi đâu vậy? Đến Dục Đường viện gặp kế. Tổ mẫu, huynh đi cùng muội không cần đâu. Huynh cứ ở đây đợi muội về đi. Không ngờ đại tiểu thư lại đột nhiên tới Dục Đường viện. Lão phu nhân đang ở nội thất, mời đại tiểu thư. Có chuyện gì? Cũng không có chuyện gì lớn, ca muốn đi chọi chó nhưng hết tiền rồi. Muốn bao nhiêu nên cháu đến tìm kế tổ mẫu mượn một ít. 10 vạn lượng ca tiêu tiền luôn. 10 vạn lượng bạc không phải là con số nhỏ. Chỉ đủ cho huynh ấy quy đổi ra tiền mặt cũng chở được mấy xe lớn rồi. Hơn nữa giữa chúng ta cũng dựa vào đâu mà ta phải cho mượn? Cháu có thể viết giấy vay nợ. Đợi ca cháu thắng bạc, nhất định sẽ lập tức trả cả vốn lẫn lãi, 10 cực 9 thua. Nếu Âu Dương Chí Viễn vĩnh viễn không thắng lại được 10 vạn lượng bạc, vậy các ngươi có phải cũng vĩnh viễn không trả lại bạc nữa? Vậy theo kế tổ mẫu thì nên thế nào? Mang đại một hòm của hồi môn của nương ngươi ra thế chấp đi. Đợi các ngươi thắng về 10 vạn lượng bạc rồi lại chuộc hòm đồ đó về. Mỗi hòm của hồi môn của mẫu thân đều có giá trị từ 20 đến 30 vạn lượng. Đỗ Thị lại muốn dùng 10 vạn lượng ép lấy một hòm. Quả nhiên là đã có tính toán. Trên danh sách của hồi môn của mẫu thân có ghi mấy tiệm bồi giá. Hiện giờ đều do kế tổ mẫu quản lý đúng không phải thì sao? Những tiệm đó đều ở vị trí sầm uất, lợi nhuận trong 10 năm nay ít nhất cũng phải có tới mấy chục vạn lượng bạc rồi chứ. 10 năm nay, nguyên chủ chưa từng thấy một đồng tiền. Những khoản bạc đó tự nhiên là đều vào tay Đỗ Thị. Trực 6 cửa tiệm đó kinh doanh chẳng ra làm chỉ lời chừng 1-2 ngàn lượng, miễn cưỡng đủ duy trì chi tiêu trong hầu phủ. Vậy xin kế tổ mẫu đem sổ sách của các tiệm đó ra cho cháu xem. Hiện giờ không phải là đầu tháng, cũng chẳng phải là cuối tháng, sổ sách đều nằm trong tay các trưởng quỹ. Đâu, ta làm đi gọi cả 6 trưởng quỹ các tiệm bồi giá của nương ta tới đây. Bảo họ đem theo sổ sách 10 năm nay đến. Vâng Đỗ Thị chẳng phải nói tiệm kiếm được ít lời sao? Vậy ta sẽ ở ngay trước mặt Đỗ Thị mà thẩm tra 6 vị trưởng quỹ, xem thử tiệm thực sự không sinh lời. Thăng kiến đại tiểu thư, các vị đã phải chờ lâu, đại tiểu thư không cần khách sáo. Ngồi xuống dùng trà đi, ta xem sổ sách trước, có chỗ nào không hiểu sẽ thỉnh giáo các vị sau. Đại tiểu thư quá lời rồi, đại tiểu thư có gì mình biết. Đúng, xin đại tiểu thư cứ phân phó. Ta các ngươi làm trưởng quỹ kiểu gì vậy? Đại tiểu thư, sổ sách có gì sai sót sao? Xin chỉ là trên đó ghi nợ quá nhiều, quá lâu, mở cửa buôn bán có thể cho phép khách hàng nợ một cách vừa phải. Kỳ hạn ngắn thì còn chấp nhận được. Nhưng có kẻ 10 năm nợ 1 đồng cũng chưa trả, là muốn làm cho tiệm sập tiệm sao? Đại tiểu thư, không phải là hạ chức tự ý quyết định cho họ nợ chịu, mà là người tới cửa tiệm lấy đồ, là người của phủ Vũ An Hầu. Người của phủ Vũ An Hầu thì đã làm sao? Kể cả là Vũ An Hầu phu nhân Âu Dương Nhu đích thân tới, thì bà ta cũng là khách. Các ngươi tiếp đón chu đáo là được, ai cho phép họ lấy đồ mà chỉ ghi nợ không trả tiền? Là lão phu nhân cho phép. 10 năm nay, mỗi quý người của phủ Vũ An Hầu đều tới tiệm vải cắt y phục, vài tháng lại tới cổ phẩm tra lấy đồ cổ, tranh chữ, nhưng chưa từng trả một lượng bạc nào. Thảo nào Đỗ Thị dám nói là tiệm không có tiền lời.
Bởi vì tất cả lợi nhuận đều bị lỗ hổng của phủ Vũ An Hầu nuốt trọn rồi. Kế tổ mẫu giúp nương cháu coi sóc tiệm là như thế này sao, cô cháu đến đó may quần áo. Lấy trang sức là để ủng hộ việc buôn bán của tiệm, lấy đồ trả bạc thì gọi là ủng hộ buôn bán. Chỉ lấy đồ không trả tiền, lại còn thản nhiên lấy suốt 10 năm liền, đó gọi là vô sỉ không biết xấu hổ. Đường là Vũ An Hầu phủ đâu phải lũ ăn mày ngoài phố, lại giống như bọn Lưu Manh làm ra những chuyện mặt dày vô liêm sỉ đến vậy. Bọn họ không thấy xấu hổ, cháu còn thay họ cảm thấy Nhược Nhi là cô ruột của cháu. Sao cháu có thể nói nó như thế? Nương cháu còn là tẩu tử ruột của bà ta đấy. Bà ta vô liêm sỉ tới mức lấy đồ ở tiệm bồi giá, cháu chỉ mắng bà ta vài câu còn không được sao? Đừng lúc nào cũng lấy lý do bà ta là cô của cháu ra để nói chuyện. Cháu phận làm cháu gái, hiếu kính với bà ta vốn là lẽ đương nhiên. Phụ mẫu cháu mất sớm, bà ta đáng lẽ sao không thấy bà ta cho cháu may y phục hay làm trang sức miễn phí trong tiệm của bà ta đi. Tiệm bồi giá của mẫu thân cháu giao cho ngài quản lý, giờ đã suy tàn thế này, nếu còn để ngài trông coi tiếp, sau tiệm này nhất định sẽ sập tiệm mất, xin ngài trả lại khế ước của tiệm. Từ nay về sau để cháu tự mình điều hành. Đỗ Thị không chịu giao lại tiệm, chẳng qua là không để Đỗ Thị hiểu rằng nếu 6 tiệm này mà không giao lại, người mất mặt không chỉ là Vũ An Hầu phủ, kế tổ mẫu. Ngài thương yêu nữ nhi, ban thưởng thế nào cháu không có quyền quản, nhưng đó là đồ để lại cho cháu và ca, không liên quan gì đến ngài. Nếu ngài nhất quyết tiếp tục nắm quyền, cháu sẽ không nhịn được mà nói với người khác về sự phát triển của tiệm trong 10 năm nay, không phải chỉ là 6 cái tiền lấy cả đi, ta còn chưa thèm để vào mắt. Mau cút khỏi Dục Đường viện, ở đây không hoan nghênh ngươi. Không cần kế tổ mẫu bận tâm, đối với Dục Đường viện cháu chán ghét tột cùng. Khế ước đến tay, giữa chúng ta cũng không còn quan hệ gì nữa, ngài có cầu xin cháu cũng chẳng thèm đến đâu. Vũ An Hầu phủ nợ suốt 10 năm nay. Không thể dung túng cho bọn họ thêm nữa. 6 người các ngươi lập tức về tiệm, phái tiểu nhị mẹ con Đỗ Thị, Âu Dương Nhu ngồi hưởng vinh hoa phú quý, lại còn tâm ngoan thủ lạt đoạt lấy tài sản của hai anh em chúng ta. Đồ vật trong tiệm của hồi môn của mẫu thân ta có thể rẻ cho ai cũng quyết không để rẻ cho bẩm đại tiểu thư. Mỗi tháng hạ chức đều phái người làm tới phủ Vũ An Hầu đòi nợ. Nhưng phủ Vũ An Hầu luôn lấp liếm, chưa từng trả tiền, tháng sau trả tiền. Đúng vậy, thưa đại tiểu thư, người của phủ Vũ An Hầu vô cùng xảo trá. Bất luận người làm nói thế nào, bọn họ đều chỉ có một câu, đợi đến tháng sau bọn người làm lại tới đòi nợ. Bọn họ vẫn tiếp tục trì hoãn, cứ đẩy, cứ thế kéo dài đến bây giờ. Hạ chứ cũng rất đau đầu, từng tới thỉnh giáo lão phu nhân nói đều là người một nhà, trên sổ sách ghi rõ ràng là được rồi, bạc thì có thể từ từ trả. Bọn họ đây là tính âm thầm dọn sạch các tiệm. Hiện giờ ta đã tiếp quản cửa tiệm, những âm mưu xảo quyệt của bọn họ cũng đến lúc phải chấm dứt rồi. Ta đã chỉ cần các ngươi làm theo những gì ta dặn, ta bảo đảm người của Vũ An Hầu phủ sẽ ngoan ngoãn mang toàn bộ số bạc còn nợ trả lại không thiếu một đồng. Thật sao là cách gì vậy ạ? Đại tiểu thư, tiệm bồi giá của đại cữu mẫu chính là tốt ở điểm này, ta ưng món nào thì lấy món đó, chỉ cần làm vài thủ tục qua loa ghi chép vào sổ sách. Hoàn toàn không cần phải thanh toán bằng bạc. Tiểu nhân là tiểu nhị của Châu Ngọc Lâu, phụng mệnh trưởng quỹ tới thanh toán sổ sách của phủ Vũ An Hầu. Châu Ngọc Lâu và khách hàng tính sổ không phải là 1 tháng 1 lần sao? Hôm nay không phải là đầu tháng, cũng không phải cuối tháng, ngươi đến thanh toán cái gì? Bẩm Giang đại tiểu thư, tiểu nhân đến thanh toán không phải là khoản nợ của tháng trước, mà là những khoản nợ cũ, tức là đáng lẽ tháng trước đã phải thanh toán dứt điểm rồi. Được rồi, đang có chút bận rộn, tạm thời không có thời gian thanh toán sổ sách, người cuối tháng hãy đến nhé, gộp hết tất cả sổ sách lại rồi lúc đó thanh toán một thể. Tiểu nhân cũng biết đến vào lúc này không đúng lúc, nhưng trưởng quỹ đã ra lệnh. Nếu lần này tiểu nhân không thu được khoản nợ về, thì tiểu nhân sẽ bị đuổi việc. Tiểu nhân trên có mẹ già, dưới có con nhỏ, không thể mất công việc này được. Cầu xin Giang đại tiểu thư rủ lòng thương xót tiểu nhân, thanh toán khoản nợ đi. Ngươi to gan thật đấy, thế này là có chuyện gì vậy? Không biết nữa, hình như là đến phủ Vũ An đòi nợ đấy. Đòi nợ thì trả tiền cho người ta là xong. Ai bảo người ta có một phụ thân làm Vũ An Hầu. Thân phận cao quý chứ mắng một tên tiểu nhị thôi mà, ai dám trách tội, bổn cô nương đâu có mắng hắn.
Ngươi nói cho bọn họ biết, bổn cô nương có mắng ngươi không? Tiểu nhân hôm nay đến đây chẳng qua là muốn xin lại khoản nợ mà quý phủ thiếu Châu Ngọc Lâu. Vì cớ gì Giang đại tiểu thư lại nhiều lần làm khó ta làm khó ngươi bao giờ? Ta đã nói bảo ngươi cuối tháng hãy đến rồi cơ mà tiểu nhân đã nhiều lần đến hầu phủ đòi nợ, đều bị người làm đối đãi cho qua chuyện, thật sự không dám dễ dàng tin lời đại tiểu thư. Châu Ngọc Lâu vì hầu phủ khất nợ suốt 10 năm nay nên tiền vốn thiếu hụt trầm trọng. Đang rất cần khoản nợ này để xoay vòng vốn cứu mạng, làm sao có thể để khoản nợ tiếp tục kéo dài? Vũ An hầu phủ thiếu nợ 10 năm chưa trả thật hay giả thế? Đương nhiên là thật. Huynh đài nếu không tin, tiểu nhân sẽ đọc cho huynh nghe. Năm Thanh Anh thứ 3, ngày mùng 6 tháng 7. Vũ An hầu phu nhân mua một bộ đầu sức ngọc trai phương Nam, một bộ đầu sức chân châu, 2 đôi hoa cài tóc ngọc trai phương Nam, tổng giá trị là 2 vạn lượng. Năm Thanh Anh thứ 5, ngày 13 tháng 9, Vũ An hầu phu nhân lại mua thêm vật phẩm. Đúng là ngày tháng của 10 năm trước thật này. Danh sách không phải làm giả chứ ai dám làm giả thứ này để vu khống Vũ An, trừ phi hắn chán sống rồi. Vũ An hầu phủ nhìn thì tráng lệ nguy nga. Trong phủ chắc cũng không thiếu bạc đâu nhỉ, ai biết được. Có khi là thật sự thiếu bạc, cũng có khi là có bạc nhưng không muốn đưa, nợ rồi ta lấy không đồ từ Châu Ngọc Lâu thì đã sao, đó là tiệm bồi giá của tại hạ là người của Cẩm Tú chủ Đoạn Trang. Vũ An hầu phủ mua nợ vải lụa 10 năm nay không trả một đồng. Đầu tháng đi đòi nợ lại bị qua loa cho xong chuyện. Hôm nay tình cảnh cũng giống Châu Ngọc Lâu, mượn cơ hội này, ta sẽ đọc Anh thứ 3, ngày mùng 6 tháng 8. Vũ An hầu phu nhân mua 2 xúc gấm thục, 2 xúc gấm vân, giá trị 1 vạn lượng. Năm Thanh Anh thứ 3, ngày mùng 6 tháng 8. Vũ An hầu phu nhân: ta là người của cổ phẩm trai. Vũ An hầu phu nhân 10 năm nay nhiều lần mua nợ đồ vật quý giá, tới cửa đòi nợ lần nào cũng bị đối phó. Ta đã chuẩn bị sẵn danh sách sổ sách, ngay bây giờ sẽ đọc cho chư vị nghe. Trang sức của Châu Ngọc Lâu, vải vóc của Cẩm Tú chủ Đoạn Trang. Đồ cổ thư họa của cổ phẩm trai. Hầu phủ quả thật hào phóng. Mỗi lần mua đều tiêu tốn gần vạn lượng đồ đạc, chỉ ghi như vậy đổi lại là ta cũng sẵn sàng mua thật nhiều, nợ nần vô lại thì phải kiện lên quan. Mai Nhi, mau đi thông báo cho nương ta. Dạ. Chuyện này là thế nào? Giang phu nhân, tiểu nhân đến đây để đòi nợ đứng đây ồn ào ầm ĩ làm cái gì? Giang phu nhân, tiểu nhân trước kia đều tìm quản gia hầu phủ, nhưng quản gia luôn lấp liếm không chịu thanh toán, lại còn lấp liếm suốt 10 năm nay. Tiểu nhân thật sự hết cách rồi mới làm thế này. Tiểu nhân trên có mẹ già, dưới có con nhỏ. Nếu tiệm phải đóng cửa, tiểu nhân sẽ không thể nuôi gia đình được nữa. Không phải người ta thường nói người đòi nợ là đại gia, tiền là tôn tử sao đến đây lại hoàn toàn ngược lại, người đòi nợ thành tôn tử rồi. Ai bảo kẻ nợ tiền họ là Vũ An hầu phủ cơ chứ? Nghe nói Lâm đại nhân ở phủ Thuận Thiên là một vị quan chính trực. Kiện đến chỗ ông ấy chắc sẽ đòi lại được công đạo chứ phẩm cấp của Lâm đại nhân có lên công đường, kết quả cũng khó mà nói trước được. Chuyện đã làm lớn chuyện, Vũ An hầu phủ danh tiếng bị hủy hoại, ta nhất định phải tuyệt đối không thể gánh lấy cái tiếng xấu xa đến vậy. Việc thanh toán tiền nợ của các tiệm đều do quản gia xử lý, ta hoàn toàn không hay biết. Chuyện hầu phủ kéo dài nợ nần, tiểu nhân không muốn so đo nữa. Hiện giờ tiểu nhân chỉ muốn lấy được tiền nợ, mong Giang phu nhân thành toàn. 6 vị không cần lo lắng, Vũ An hầu phủ ta xưa nay coi trọng chữ tín. Tiền nợ các tiệm nhất định sẽ hoàn trả cho 6 vị không thiếu một xu. Vậy thì tốt quá, không biết Giang phu nhân sẽ trả bằng ngân phiếu hay tiền mặt? Trong phủ ngân phiếu không nhiều, tiền mặt thì có một ít. Tuy nhiên khoản nợ 10 năm không hề nhỏ. Các ngươi thân hình ốm yếu thế này, sợ rằng chẳng mang đi được bao nhiêu. Ta đợi đám người bu quanh giải tán hết rồi, sẽ dạy dỗ cẩn thận. 6 tên cầu nô tài không biết điều này, đa tạ phu nhân quan tâm. Tiểu nhân đã sớm chuẩn bị xong cả rồi, các trưởng quỹ đều biết khoản nợ này số lượng cực lớn, để đề phòng bất trắc nên đã bàn bạc trước với Hối Thông Tiền Trang, nhờ họ đưa người vào xe ngựa đi theo, đem khoản nợ vừa thu được trực tiếp chở thẳng tới Tiền Trang cất giữ. Họ đã sớm đoán được ta sẽ nói như vậy nên lập sẵn bẫy dập, chỉ đợi tự ta nhảy xuống. Âu Dương phu nhân, bây giờ có thể bắt đầu thanh toán nợ. Đương nhiên là được. Lan Nhi, dẫn họ tới khố phòng lấy bạc. Chư vị, xin mời theo ta. Nương, thực sự muốn trả hết nợ cho bọn họ sao? Trong phủ chúng ta làm gì có nhiều bạc như vậy?
Ta biết, việc hầu phủ khất nợ 10 năm đã đồn xa khắp kinh thành. Hôm nay nếu không thanh toán toàn bộ khoản tiền, chắc chắn sẽ mang tiếng ác, bị người đời sỉ nhục, thế gia châm biếm, từ nay về sau khó mà lập túc tại nghiêm trọng đến vậy sao? Ngoại tổ mẫu cũng thật là muốn bạc. Thì nói thẳng ra là được rồi, cớ gì lại sai đám tiểu nhị 6 cửa tiệm kia đến Vũ An hầu phủ chúng ta mất mặt. Trên mặt bà ấy cũng đâu có vẻ vang gì chứ, ngươi tưởng cho ngoại tổ mẫu ngươi quản lý sao? Nhất định là Âu Dương Minh Châu đứng sau giở trò, liên tiếp bày mưu tính kế, làm bại hoại hầu phủ. Tiểu tiện nhân đừng nói nhiều nữa, ngươi mau đến khố phòng đem bộ đầu diện linh lung điểm thúy, bộ đầu diện ngọc trai nam, bộ đầu diện phỉ thúy đỏ của ta đến đa bảo các đổi thành tiền mặt, đó đều là của hồi môn của người, là đồ trang sức người yêu thích nhất mà 10 năm nay lấy đồ từ 6 khố phòng không đủ, đành phải bán đồ trang sức của hồi môn để gom bạc. Con yên tâm, đợi qua được cửa ải khó khăn trước mắt này, nương sẽ trục toàn bộ chúng về làm của hồi môn. Âu Dương Minh Châu cướp đi khế ước cửa hàng, nhân cơ hội tính kế ta, ép trả nợ cho 6 cửa hàng. Trước đây ta chỉ xem nàng ta là một đứa thiếu nữ ngu muội, hiện giờ xem ra là ta đã xem thường nàng ta rồi. Vị điệt nữ yếu ớt nhiều bệnh tật này của ta tuyệt đối không phải xem ra ta cần tìm thời gian về trấn quốc hầu phủ một chuyến, để gặp gỡ vị điệt nữ mà ta chưa từng thèm để mắt tới này một chút. Chúng ta đã dùng đủ mọi cách đòi nợ suốt 10 năm. Vậy mà không lấy được một đồng nào từ Vũ An hầu phủ. Âu Dương Minh Châu chỉ một kế sách, Vũ An hầu phủ đã tích cực đem toàn bộ khoản nợ trả lại, toàn bộ tiền nợ đã thu hồi được. Mọi người vất vả rồi, số bạc này là để khao mọi người, trưởng quỹ hay tiểu nhị ai cũng có phần. Đa tạ đại tiểu thư, nếu lợi nhuận của cửa hàng năm nay có thể nhiều hơn năm ngoái 1/10, đến cuối năm ta sẽ còn thưởng hậu hĩnh hơn nữa cho các vị. Đa tạ đại tiểu thư, hạ chức nhất định sẽ tận tâm tận lực kinh doanh cửa tiệm. Sao muội lại có thể nghĩ ra cách đòi nợ như vậy? Vũ An hầu phủ đường đường là danh môn thế gia, luôn coi trọng danh dự, không dung túng bất kỳ vết nhơ nào. Chính là vạch trần chuyện xấu của họ. Hầu phủ nếu muốn êm xuôi chuyện này thì phải trả sạch nợ nần. Hóa ra là vậy, muội muội. Hiện tại muội có nhiều bạc như vậy rồi, phải không? Đúng vậy, 1 vạn lượng tiêu xài đi, huynh cần bạc là để đến đấu thú trường. Huynh muốn lấy bạc cũng được, nhưng trên đời không có bữa trưa nào miễn phí. Trao đổi đồng giá gì huynh học thuộc hết nội dung trong cuốn sách này, muội sẽ đưa cho huynh 1 vạn lượng. Muội muội, mấy chữ này đối với huynh như ruồi nhặng bay loạn, hoàn toàn không quen biết. Mong muội đừng làm khó huynh nữa. Học văn thì đau đầu, luyện võ thì mệt người, thật sự đều không thoải mái vui vẻ bằng trọi chó. Nhưng bạc ở chỗ muội lại chính là dùng cái đau đầu, cái mệt người. Bá bảo ông ấy dạy huynh 10 chiêu võ đi. Đợi khi nào huynh luyện thành thục 10 chiêu này rồi, Huy bá rể võ công chỉ biết bắt người ta đứng trung bình tấn, lại đứng trung bình tấn. Huynh học võ với ông ấy 10 năm. Ông ấy mới dạy xong cho huynh một bộ võ công 49 chiêu. Nếu huynh lại học thêm 10 chiêu mới từ ông ấy, ít nhất cũng phải tốn mất 2 năm thời gian. Muội làm sao thế? Độc hàn phất tác rồi, hồng tụ, ám hương, mau đi lấy thuốc. Vâng. Trong ký ức của nguyên chủ, nàng đã phải trải qua vô số lần độc hàn phát tác. Lần nào cũng đau đớn sống đi chết lại, nhưng chỉ cần uống thuốc vào, cơn đau sẽ nhanh chóng biến mất. Muội muội đừng sợ, uống thuốc vào là sẽ không sao nữa. Á đại thiếu gia, hắn cướp mất thuốc của đại tiểu thư rồi. Bỏ thuốc xuống. Á. Hỏa liên tử của muội muội, ngươi đền hỏa liên tử cho chúng ta, muội muội ta dùng nó để cứu mạng. Ca, đừng đánh nữa, hắn là tử sĩ,
sẽ không nói gì đâu. Tử sĩ. Âu Dương Minh Châu không phải trời sinh cơ thể ốm yếu nhiều bệnh, mà là lúc 4 tuổi đã trúng hàn độc tính vô cùng tàn bạo, mỗi khi phát tác sẽ làm người ta sống không bằng chết. Là Lâm Vũ phái ngươi đến trộm hỏa liên tử, đúng không? Ngươi đừng chối, ngoài Tĩnh Vương phủ và Trấn Quốc hầu phủ ra, không ai biết muội muội ta đang trúng hàn độc, cần hỏa liên tử cứu mạng. Sau khi Âu Dương Minh Châu trúng độc, Âu Dương Minh Châu phong tỏa Âu Dương Chí Viễn cùng lão Tĩnh Vương và Lâm Vũ biết. Ca, huynh đi đâu? Đi phủ Tĩnh Vương tìm Lâm Vũ. Huynh tìm hắn làm gì? Hắn sẽ không thừa nhận mình là kẻ chủ mưu đâu. Cho dù hắn không thừa nhận, ta cũng phải đến phủ Tĩnh Vương để gặp hắn một phen, không thể mặc kệ hắn. Phủ Tĩnh Vương là phủ đệ của Lâm Vũ. Giữa Lâm Vũ và muội lại nhiều xích mích. Đại tiểu thư, người đi nghỉ ngơi nhé, ta không yên tâm để Âu Dương Chí Viễn đi một mình, mang theo Hắc Y Nhân cùng ta tới phủ Tĩnh Vương. Tiểu hầu gia, nơi này là phủ Tĩnh Vương, ngài không thể tùy tiện xông vào. Cút ra, bản hầu muốn gặp Lâm Vũ. Xin lỗi tiểu hầu gia, không có lệnh của vương gia, bất kỳ ai cũng không được tùy ý tiến vào phủ này. Bản hầu có chuyện gấp 10 vạn hỏa tốc cần tìm hắn, nếu chậm trễ các ngươi gánh vác không nổi đâu này. Này, các người làm gì vậy? Đừng kéo ta. Lâm Vũ, ngươi ra đây cho ta, cút ra đây. Lâm Vũ, mang hỏa liên tử ra đây, ngươi phái người hủy đi hỏa liên tử của muội muội ta. Hỏa liên tử vốn sản xuất trong địa phận Vân Nam. Vân Nam lại chính là đất phong của phủ Tĩnh Vương. Hỏa liên tử của Âu Dương Minh Châu bị hủy hoại là do người của Trấn Quốc hầu phủ vô năng, không canh giữ. Ta lời cãi cọ với ngươi gì đến bổn vương? Nói một câu thôi, có đưa hỏa liên tử. Hiện tại phủ Tĩnh Vương và Trấn Quốc hầu phủ không có quan hệ gì nữa. Bổn vương đưa hỏa liên tử cho các người là danh không chính, ngôn không thuận. Nói qua nói lại, ngươi vẫn muốn nạp muội muội ta làm thiếp. Muội muội ta không đồng ý, ngươi liền dùng loại thủ đoạn. Không thấy bản thân quá vô sỉ sao? Hàn độc của muội muội ta phát tác. Tối nay trước giờ tí nếu không uống hỏa liên tử sẽ bị đau chết mất. Sự sống chết của nàng phủ Tĩnh Vương không tặng cho người ngoài. Chúng ta mua chắc là được chứ, xin vương gia ra giá, ta cũng sẽ đáp ứng toàn bộ. Phủ Tĩnh Vương không thiếu bạc, chỉ có một cách duy nhất, không gả vào phủ Tĩnh Vương, làm chắc phi của bổn vương. Các người còn 2 canh giờ nữa để suy nghĩ, không cần suy nghĩ. Tôi bây giờ có thể trả lời Tĩnh Vương gia, ta thà chết cũng tuyệt đối không gả cho Tĩnh Vương gia làm thiếp. Tên này chính là đầu sỏ gây ra việc hủy hoại hỏa liên tử của tôi. Hắn dấp tâm bất lương, hại tôi sắp phải táng mạng dưới hoàng tuyền. Âu Dương Minh Châu đã sớm biết Hắc Y tử sĩ là do ta phái đi. Từ miệng tử sĩ không moi được tin tức hữu dụng, liền ngay trước mặt ta giết chết hắn để giao uy với ta, khiêu khích. Ca, chúng ta đi thôi. Tĩnh Vương gia bận rộn trăm bề, mỗi ngày đều có rất nhiều chuyện cần phải xử lý. Chúng ta không nên làm phiền nữa, đi thôi. Nàng ta lại bỏ đi dứt khoát như vậy sao? Hoàn toàn không màng đến việc hàn độc trên người đang phát tác. Lẽ nào nàng ta không sợ mình sẽ bị đau đến chết sống sao? Vương gia, ý ngươi là gì? Âu Dương Chí Viễn, Âu Dương Minh Châu. Tuổi còn chưa lớn, phụ mẫu song vong, lại luôn bị người nay như chim sợ cành cong, chúng ta lại tiếp tục bức bách, tự nhiên sẽ dẫn đến phản kháng. Sự cứu mạng của nàng ta bị hủy, thế mà lại không hề đau khổ riêng gì, ngược lại còn cười nói giết người. Người như vậy tuyệt đối sẽ không ngoan ngoãn mặc người thao túng. Chúng ta có thể dùng đến kế sách vỗ về, động chi dĩ tình, hiểu chi dĩ lý, để họ hiểu rằng vương gia đối với họ cũng không có ác ý gì. Nếu Âu Dương Minh Châu gả cho ta làm chắc phi, ta có thể che chở cho Âu Dương Chí Viễn, bảo vệ hắn một đời phú quý. Âu Dương Minh Châu cũng làm dịu đi cái đau nhức mỗi khi độc phát. Vương gia, hai huynh muội họ vẫn chưa đi xa, để ta gọi họ lại giải thích rõ ràng. Thứ Âu Dương Minh Châu muốn là vị trí chính phi, nhưng bổn vương đã hứa cho Thể Vũ rồi, gọi nàng ta lại chỉ làm tăng thêm sự tranh cãi. Nhưng nếu Âu Dương Minh Châu trước giờ làm hỏng đại sự của vương gia mới là điều không hay, ai rồi cũng phải sợ chết. Âu Dương Minh Châu dù có bướng bỉnh đến đâu,
cũng sẽ không dám dễ dàng tự bước qua cổng Quỷ Môn Quan đâu. Chúng ta thực sự cứ thế này mà rời đi sao? Lâm Vũ sắt đá như vậy, kiên quyết không đưa Hỏa Liên Tử. Chúng ta ở lại đây cũng vô dụng thôi, nhưng hàn độc trên người muội đang phát tác. Nếu không dùng Hỏa Liên Tử, khi thời gian đến hậu quả không thể lường trước được. Đừng lo, trời không tuyệt đường sống của con người đâu. Nói thì nói như vậy, nhưng cách giờ tí, chỉ còn chưa đến 1 canh rưỡi nữa thôi. Muội đã từng đọc sách hàn độc cũng là một loại độc, nói rằng châm cứu có thể giải được. Chuyện đó thực sự không giải được sao? Hỏa Ví dụ như châm cứu là hiệu quả nhất, thuốc thang, nhưng những cách này bọn danh y đều đã thử hết cả rồi, hiệu quả giải độc cực kỳ nhỏ nhặt. Muốn sống thì nhất định phải uống Hỏa Liên Tử. Muội đang nghĩ gì vậy? Không có gì. Ca, kinh thành có suối nước nóng không? Suối nước nóng tự nhiên thì có. Muội hỏi làm gì? Muội có công dụng tuyệt diệu. Sắp đến giờ tí rồi, Âu Dương Minh Châu thế mà vẫn không thấy tung tích đâu. Nàng ta không sợ chết đến thế sao? Vương gia, ngài đi đâu vậy? Đến Trấn Quốc Hầu phủ tìm Âu Dương Minh Châu. Đại kế của bổn vương cần sự hỗ trợ của Âu Dương Minh Châu. Hiện giờ tùy tiện phái ai đó đưa thuốc cho Âu Dương Minh Châu là được rồi, không cần đích thân đi đâu. Nghĩ đến việc Âu Dương Minh Châu có khả năng sẽ độc phát thân vong, tâm trạng bổn vương vô cớ phiền não. Bổn vương có chuyện cần nhắc nhở Âu Dương Minh Châu. Tự mình đích thân đi Trấn Quốc Hầu phủ một chuyến thì hơn. Vương gia, hiện tại Âu Dương Minh Châu tới đây làm gì? Quốc Hầu phủ, vậy nàng ta đang ở đâu? Tại Sơn Trang Ô Tuyền. Khử hàn độc suối nước nóng có thể khử hàn độc sao? Hàn độc là kỳ độc trên thế gian, chỉ tắm suối nước nóng không thể đánh bay được. Sao? Đương nhiên là thật. Muội lừa huynh khi nào chưa, nhưng ở đây không có đại phu. Không sao, muội từng xem qua đồ họa huyệt đạo trên cơ thể con người, biết chính xác từng huyệt vị, dùng cái này thay thế là được. Muội sẽ không lấy tính mạng của mình ra làm trò đùa đâu. Yên tâm đi, huynh giúp muội trông chừng xung quanh nhé. Tuyệt đối đừng để ai tới làm phiền muội. Vậy huynh ra ngoài khu rừng, gác cho muội, đảm bảo không ai có thể lại gần. Có chuyện gì? Suối nước nóng quả nhiên có thể áp chế hàn độc, nhưng độc tính này quá bá đạo. Suối nước nóng chỉ có thể khắc chế tạm thời chứ không thể tiêu trừ. Châm cứu của bọn danh y không giải được độc, rất có thể là do đâm sai huyệt đạo. Thử thay đổi các huyệt đạo xem sao. Cho dù không thể tiêu trừ triệt để, cũng phải giữ lại cái mạng nhỏ này. Ai đó? Là ta. Tại sao ngài lại ở đây? Đây là Tiêu Giao Vương phủ trang tử. Ta ngâm nước nóng trong trang tử rộng lớn, có nhiều hồ nước nóng thế tử. Có thể tha hồ chọn, cơ sao lại cứ đến cái hồ này của ta đã ở đây ngâm. Thế tại sao ngài không lên tiếng? Nếu biết có người ở đây, ta đã đến hồ khác. Vừa nãy ta ngủ quên mất, nghe tiếng nước mới tỉnh lại. Tống Lăng Phong ra tay đối phó với kẻ thù luôn tàn độc, ta vẫn là 36 kế chuẩn là thượng sách thôi. Tống Lăng Phong thanh cao quý phái, nhưng cũng vô cùng nguy hiểm. Tốt nhất là ta nên tránh càng xa càng tốt. Còn muốn chạy Tống Thế Tử, chẳng phải tôi chỉ vô tình phá hỏng một ván cờ của ngài thôi sao? Ngài có cần phải thù dai đến tận bây giờ không? Nam tử Hán đại trượng phu, khí lượng sao lại hẹp hòi như vậy? Bổn Thế Tử chính là hẹp hòi như thế đấy. Ván cờ của ngài đã bị phá rồi. Bây giờ ngài có tức giận, có trừng phạt tôi cũng vô dụng. Ván cờ đó vô cùng quý giá, ta vốn nên hung hăng, có điều thân thể cô yếu ớt. Chỉ cần cô đồng ý một điều kiện, ân oán giữa chúng ta có thể coi như một nét bút xóa sạch. Tống Lăng Phong, ngài làm gì thế? Đây chính là điều kiện ta nói. Nhưng tôi chưa nói là đồng ý, ngài làm sao? Cô sao thế? Hàn độc phát tác rồi, ngân châm mất rồi. Chắc là lúc rơi xuống nước đã bị rớt mất, không biết bị nước cuốn đi đâu nữa. Ngài đi đâu vậy? Đi giải độc. Thân thể cô vô cùng yếu ớt, nếu mất máu quá nhiều sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Hàn độc đang chạy loạn trong cơ thể, mạch máu sắp nổ tung rồi, không ổn rồi, mình sắp chết rồi. Yên tâm, ta sẽ không để cô chết. Ngài đang làm gì vậy? Giúp cô giải hàn độc. Từ sau tim bỗng truyền tới một luồng khí ấm, từng chút càn quét đi cơn đau nhức và hàn khí trong kinh mạch. Một hương mực nhàn nhạt quanh quẩn quanh chóp mũi, khiến người ta cảm thấy yên tâm đến lạ thường. Tĩnh Vương gia, nơi này không hoan nghênh ngài, mời ngài rời đi ngay. Bổn vương sợ nàng độc phát đau chết, cả đêm đưa Hỏa Liên Tử tới, không ngờ nàng lại cùng Tống. Thật sự đáng hận, không phiền Tống Thế Tử nhọc lòng. Bổn vương đã tìm thấy người cần tìm, sẽ lập tức rời đi. Âu Dương Minh Châu.
Lại đây, cả người tôi mềm nhũn, không còn dù có cố gắng thế nào, mí mắt cũng nặng trĩu không mở ra được. Âu Dương Minh Châu, đừng, hàn độc của cô ấy đang phát tác, không có tâm trí quan tâm đến ngài đâu. Trong đây chứa hỏa liên tử có thể cứu mạng nàng. Trước khi đưa cho nàng, ta sẽ cho nàng biết. Thế gian này chỉ có ta mới có thể cứu được nàng. Nàng muốn sống sót, bắt buộc phải phụ thuộc ta. Đừng nhả ra, nuốt vào sẽ không sao nữa. Ngươi sao lại có hỏa liên tử? Ngươi đã cho nàng ăn cái gì vậy? Ngươi có được, bổn thế tử vì sao lại có gì đáng tự đắc chứ? Viên hỏa liên tử đó của bổn thế tử đã cứu mạng Âu Dương Minh Châu. Tĩnh Vương gia nắm giữ vô số hỏa liên tử nhưng không cứu được người, thật trào phúng. Hàn độc của Minh Châu đã bị áp chế. Bổn thế tử phải đưa nàng ấy về nghỉ ngơi đây. Cáo tử, ngươi ít nhất cũng phải để Âu Dương Minh Châu ở lại đây. Tống Lăng Phong, bổn vương tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi. Thế tử, nàng thật sự không nhớ ta sao? Nhưng ta vẫn luôn nhớ nàng, vừa nhớ đã nhớ suốt 10 năm. Đây là đâu? Tiêu Giao Vương phủ, phòng của ta. Tối qua sau khi nàng uống hỏa liên tử liền thiếp đi, đưa nàng về Trấn Quốc Hầu phủ, sẽ để nàng một mình ở phòng khách, ta cũng không yên tâm. Nên đưa nàng tới đây. Phòng này có một giường một sập, chúng ta có thể ngủ riêng. Ngài việc gì phải chung giường với tôi? Nhưng vẫn run rẩy lập cập, ta sợ nàng bị lạnh cóng nên mới ngủ chung giường để dùng nội lực khu trừ hàn khí cho nàng. Vì ta cùng giường mà ngủ, quả thật tổn hại thanh danh nàng. Ta có thể chịu trách nhiệm. Chuyện còn con, không cần chịu trách nhiệm. Thật sự không cần sao? Đương nhiên là thật, mau thay y phục. Tống Lăng Phong, ngài làm gì vậy? Ngài không thể ra sau bình phong thay đồ sao? Đây là phòng ta. Tại sao ngài lại có y phục nữ tử ở đây? Vừa mua y phục mới từ Y Hương Các. Đừng đề phòng cẩn thận, bổn thế tử không hứng thú với tiểu nha đầu vừa xanh xao vừa nhạt nhẽo. Tôi xanh xao chỗ nào chứ? Đa tạ ý tốt của thế tử. Tôi hiện tại chưa đói. Về phủ rồi dùng bữa cũng không muộn. Hôm qua hàn độc nàng phát tác vật vã hồi lâu, cho dù không đói cũng phải ăn một chút, nếu không cơ thể sẽ càng thêm yếu ớt. Sao ngài biết tôi thích ăn bánh hoa mai? Nàng đoán xem. Tống thế tử, tôi ăn no rồi, ngài thong thả, tôi về Trấn Quốc Hầu phủ đây. Thời gian vẫn còn sớm, ta muốn đi dạo. Cáo từ. Minh Châu biểu muội. Đã lâu không gặp, nàng vẫn khỏe chứ? Minh Châu biểu muội đừng vội đi, hiếm khi gặp mặt, nói chuyện nhiều một chút nào, ta và ngài không quen. Không có gì để nói cả, chúng ta là biểu huynh muội, sao có thể nói là không quen? Tránh ra Âu Dương Minh Châu. Bổn công tử thấy nàng bị Tĩnh Vương gia biếm làm thiếp, sợ nàng đau lòng nên tới an ủi. Nàng đừng không biết điều, trêu chọc nàng là coi trọng nàng, im miệng á, đau chết mất. Cút. À, thế tử tới từ khi nào vậy? Vừa mới phiền thế tử rồi, tôi tự làm được. Thế tử theo tôi tới đây sao? Không phải, ta có việc cần giải quyết, trùng hợp đi ngang qua. Thế tử đi đã tới giờ ngọ, ta định tới Tử lâu dùng bữa. Nếu thế tử có việc gấp thì đi giải quyết trước đi. Trưởng quỹ, còn Nhã Gian không? Thật có lỗi cô nương, đã hết bàn rồi. Minh Châu, chẳng phải nàng tới Đường Chu Tước làm việc sao? Người kia có việc nên tạm thời không ở đó. Ta đã đặt Nhã Gian ở tầng 2, định ở đó đợi hắn. Nếu nàng đang vội muốn dùng bữa, có thể cùng lên đó. Đa tạ thế tử. Hai vị khách quan, mời. Thế tử ở vương phủ cũng chưa ăn gì. Hay là gọi thêm vài món đi, ta không đói. Trong một còn uống rượu nhỡ say rồi làm lỡ việc thì không hay. Đây là rượu, nhưng lại không có nhiều vị rượu. Hương vị êm dịu, thơm thoảng, không dễ say đâu. Thật sao? Lát mang lên, nàng có thể nếm thử. Đa tạ. Tống thế tử, Âu Dương cô nương, Giang công chúa cũng tới Nhạc Dương lâu dùng bữa sao phải? Mà cũng không phải, bổn cung tới đây là muốn luận bàn cầm nghệ với mọi người, để tìm ra chỗ thiếu sót. Âu Dương cô nương là thiên kim hầu phủ, chắc chắn cũng am hiểu, có thể chỉ điểm cho một hai. Không, thật ngại quá, không thể chỉ điểm. Âu Dương cô nương đùa rồi, Trấn Quốc hầu phu nhân từng là tài nữ số 1 kinh thành, cầm kỳ thư họa không ai sánh kịp. Ngươi thân là nữ nhi của bà, làm sao có thể không am hiểu đàn cầm? Nếu công chúa cứ khăng khăng tự chuốc lấy sự tủi nhục,
Tiểu nhị, mang đàn tới đây, chúng ta cược một ván lớn đi. Âu Dương cô nương chắc chắn nhận được chân truyền. Chê bai cầm nghệ của bản cung quá tệ, không xứng để thi tài luận bản. Chỉ đơn thuần thi tài thôi thì chán ngắt. Chúng ta đặt tiền cược đi, thế nào? Cược cái gì? Cược cây Tiêu Vĩ Cầm công chúa đang dùng kia kìa. Ta thắng thì giao cây đàn lại cho ta. Nếu ngươi thua thì sao? Ta sẽ đền một cây đàn có giá trị tương đương Tiêu Vĩ Cầm cho công chúa. Một lời đã định. Một lời đã định, lấy đàn xuống giúp ta. Khách tùy chủ tiện. Âu Dương cô nương chơi đàn trước đi. Không cần. Chúng ta cùng đàn đi. Vậy thì cùng đàn. Mời. Minh Châu, hay cuộc tỉ thí đánh đàn này ai thắng ai thua đây? Đúng đó, đúng đó. Đúng vậy, cái này còn phải hỏi sao? Đương nhiên là Giang công chúa thua. Âu Dương đại tiểu thư Giang công chúa có dị nghị về kết quả đánh giá này không? Đã vậy, Tiêu Vĩ Cầm này thuộc về ta rồi. Giang công chúa, đa tạ đã nhường. Giang công chúa chắc không tiếc Tiêu Vĩ Cầm chứ? Sao có thể? Bổn cung xưa nay luôn nói lời giữ lấy lời. Ngươi đã thắng cuộc tỉ thí, Tiêu Vĩ Cầm đương nhiên là của ngươi. Đa tạ Giang công chúa, nhưng dây đàn đều đứt hết cả rồi. Ta mang về cũng không thể đàn được nữa. Nàng có thể mua vài sợi dây đàn mới nối vào Tiêu Vĩ Cầm, là có thể tiếp tục khẩy được rồi. Tiêu Vĩ Cầm là cổ cầm danh tiếng. Dây đàn bình thường căn bản không thể hợp với nó. Tiếng đàn phát ra cũng sẽ khô khốc khó nghe. Ta quen một đại sư có thể giúp nàng hỏi xem. Ông ấy có dây đàn nào tương thích với Tiêu Vĩ Cầm hay cười tươi thế kia với nàng ta? Tống Lăng Phong luôn lạnh nhạt. Nàng ta rõ ràng chỉ là tiện thiếp để hèn bị Tĩnh Vương phủ dùng dễ mà sắc mặt khó chịu sao không có gì. Chắc là quá mệt mỏi rồi. Giang công chúa vừa rồi đánh đàn đã hao tổn không ít sức lực. Dọn cơm nước cho công chúa ăn uống để phục hồi sức lực đi. Trưởng quỹ, ngươi tính xem đồ đạc hư hỏng tổng cộng trị giá bao nhiêu bạc rồi tới trấn Quốc hầu phủ lấy nhé. Đa tạ Âu Dương cô nương, đồ đạc là do ta làm hỏng. Bồi thường bạc cũng là điều đương nhiên. Đồ vật trong Nhạc Dương lâu là vẫn là để bổn cung bồi thường thì hơn. Giang công chúa đã đánh mất cây Tiêu Vĩ Cầm, sao có thể để ngài phá của bồi thường thêm nữa? Chuyện bồi thường này vẫn cứ để tôi lo đi. Vài nghìn lượng bạc trấn Quốc hầu phủ vẫn dư sức lo liệu được. Giang công chúa, tôi còn việc, xin đi trước một bước, sau này còn gặp lại. Giang Thời Vũ đúng là tự vắt đá đập chân mình, vừa mất thể diện lại thua cả đàn, chắc chắn là chủ để làm nàng ta tức muốn nổ phổi. Tiêu Vĩ Cầm nặng lắm phải không? Khá nặng đấy, để ta cầm giúp nàng cho. Làm phiền Tống thế tử rồi. Đó chính là ám vệ trong truyền thuyết à? Quả nhiên xuất quỷ nhập thần. Vừa nãy hắn nấp ở đâu thế nhỉ? Hắn là thị vệ của ngài sao? Thế tử, tên thị vệ của ngài tên gì vậy? Ở bên cạnh ngài bao lâu rồi? Sao nàng ấy cứ hỏi Tầm Phong mãi thế nhỉ? Lẽ nào Tầm Phong thu hút hơn ta sao? Trấn Quốc hầu phủ tới rồi, đa tạ thế tử đã đưa về. Ám vệ quả nhiên danh bất hư truyền. Lúc biến mất cũng thoát ẩn thoát hiện, đúng là khiến người ta phòng bất thắng phòng. Bên cạnh ngài có nhiều ám vệ giống vậy không? Đến thử đi. Đa tạ thế tử. Có muốn ta đưa Tầm Phong cho nàng không? Chuyện này thì không cần. Bên cạnh tôi cũng khá yên bình, không cần dùng đến ám vệ lợi hại như vậy. Thuật ẩn chỉ là của ám vệ quả thực rất đặc biệt.
Nếu nàng muốn mở mang tầm mắt, bất cứ lúc nào cũng có thể đến Từ Giao Vương phủ. Ngài còn bao nhiêu hỏa liên tử? Nếu thuận tiện, tôi muốn mua lại toàn bộ. Ban đầu ta tối qua đã cho nàng uống một viên. Hiện tại chỉ còn lại 2 viên. Tặng nàng đấy, đa tạ thế tử. Thế tử, ngài có biết một loại thảo dược gọi là địa dương thảo không từng nghe qua? Sao nàng lại nhớ ra hỏi chuyện này? Hàn độc trí âm trí tính. Cần hỏa liên tử trí dương trí cương mới có thể khắc chế, mà địa dương thảo này công hiệu gần. Ta đang tự hỏi không biết có thể dùng nó để thay thế không? Công hiệu của địa dương thảo kém hỏa liên tử đến 2-3 phần. Nàng có am hiểu về địa dương thảo không? Lúc đọc sách vô tình nhìn thấy thôi. Còn nàng làm sao biết về địa dương thảo? Tôi cũng đọc được công hiệu của địa dương thảo yếu hơn. Nếu khi hàn độc phát tác mà nàng uống nó, sẽ phải chịu không ít khổ sở đấy. Chỉ cần địa dương thảo có thể khắc chế hàn độc. Giúp tôi giữ được tính mạng là tốt rồi. Phủ Tĩnh Vương có rất nhiều. Nếu nàng đi tìm Lâm Vũ, cho dù phải chết, tôi cũng sẽ không đi cầu xin hắn. Ta sẽ lưu tâm, nếu có tin tức sẽ lập tức thông báo cho nàng. Âu Dương Minh Châu, ngươi còn dám về đây? Đây là nhà của ta. Vì cớ gì ta không dám về? Ngược lại là ngươi, không ở Vũ An hầu phủ ai thành cái đống trang sức tồi tàn của nương ngươi. Ngươi dám đánh Thừa Phong ca ca trọng thương, đợi chuyện Thừa Phong ca ca đã về phủ lâu rồi, ngươi mới về, có phải đã chạy đi lén lút hẹn hò với ai không? Kiên qua Tống thế tử, thật bất ngờ lại gặp ngài ở đây, đúng là có duyên. Người này là ai không quen? Nói bậy, ta là đích thiên kim Vũ An hầu phủ. Là Vân Thường biểu muội lớn lên cùng ngươi từ nhỏ. Ngươi dám nói không quen ta? Hừ, thiên kim hầu phủ đáng ra phải biết lễ nghĩa thi thư, đâu ra cái loại ngang ngược ương ngạnh như ngươi. Thế tử, ngựa sắp phải cho ăn rồi. Minh Châu, ta có việc cần xử lý. Lý thị đi trước một bước. Thế tử đi thong thả. Vệ, giúp ta cầm Âu Dương Minh Châu. Ngươi là người đã có hôn ước, không đến lượt ngươi chỉ tay 5 ngón. Tự lo thân mình cho tốt đi. Nếu người ngươi bám lấy không phải là Tống thế tử ra, ta cũng ngươi thích Tống thế tử rồi hả? Đáng tiếc, người ta không thích ngươi đâu. Tống thế tử cũng sẽ không thích ngươi. Ngươi bớt tự mình đa tình đi, không giống như ai đó cứ thích mơ mộng hão huyền, hòng chiếm đoạt thứ không thuộc về mình. Âu Dương Minh Châu, ngươi lại dám chế giễu ta? Ta đâu có nói đích danh ngươi, sao ngươi phải vội vàng nhặt đá đập chân mình? Ngươi lại dám đẩy ta Giang đại tiểu thư? Không có thể ăn bậy nhưng lời không thể nói bừa. Rõ ràng là ngươi tự mình, không hoàn toàn không liên quan đến ta. Các thị vệ đều nhìn thấy rõ ràng, ngươi đừng hòng đổ lỗi cho ta. Thị vệ gác cổng đều là người của Trấn Quốc hầu phủ. Ngươi bảo họ nói ngươi vô can, họ lẽ nào không dám nghe Trương thị đi lôi Giang đại tiểu thư qua đây? Nếu ngươi cứ luôn miệng nói ta đẩy ngươi, vậy ta sẽ thật sự đẩy ngươi một lần, biến tội danh thành sự thật. Nhỡ có ngã thành kẻ ngốc, mong ngươi bảo dùng cho là ta tự mình ngã xuống bậc thềm. Không liên quan đến Minh Châu biểu tỷ. Vân Thường bây giờ hoàn toàn tỉnh táo. Vân Thường chính là tự mình không cẩn thận ngã xuống. Thì Trương thị vệ về vị trí tiếp tục canh gác đi, không cần phải để ý đến Vân Thường biểu muội nữa.